Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với cái channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm một video clip nói chuyện với anh em, chia sẻ với anh em về cái việc là counter sự khắc chế giữa các đơn vị và meta sắp tới của cái trò chơi game Warpath khi mà anh em đã lên đến các đơn vị hiện đại. Cũng như từ đó chúng ta sẽ có những cái nhìn định hướng về việc lựa chọn đơn vị nào để chúng ta nâng cấp lên đơn vị hiện đại đầu tiên. Ok. Rồi, đây chúng ta lại quay lại cái phần slide để anh em có thể nhìn tổng quan nó dễ hơn. Mình thiết kế ra slide để chúng ta nhìn cho nó kỹ ở trong so với việc là chúng ta theo dõi trong game. Rồi, trước tiên cái con đơn vị đầu tiên mà mình muốn đề cập đến chính là các đơn vị về SH. Chúng ta hình dung là sau này các liên minh họ sẽ có một đội ngũ là đưa các cái con SH của họ lên các đơn vị hiện đại. Và chúng ta hình dung là càng lên cao thì các đơn vị SH này nó sẽ sở hữu các lượng giáp rất lớn cộng với lượng độ bền rất lớn, và cái số lượng đơn vị giảm xuống chỉ còn một con thôi ở trên bản đồ ấy. Đấy, thế thì cái đầu tiên mà chúng ta cần phải quan tâm là làm thế nào để counter được cái con SH này. Đấy, làm thế nào để counter được con SH này? Đây là một cái câu hỏi cực kỳ quan trọng, bởi vì phải counter được tập đoàn quân của SH thì chúng ta mới có thể có cơ hội giành được chiến thắng trên chiến trường. Nếu như chúng ta không thể counter được cái con SH này thì rất khó để chúng ta có thể chiến đấu. Có thể một số anh em đã xem các video clip chúng ta chia sẻ ở trên các diễn đàn liên quan đến đơn vị SH, nó rất là trâu chó. Nó có thể chịu sát thương của base rồi của pháo binh công từ công nhà ra, và thậm chí có những người chơi là còn không mất một chiếc đơn vị SH nào khi mà tấn công các cái nhà của kẻ thù. Thế thì theo cái logic bình thường mà chúng ta vẫn đang chơi ở trong các phiên bản trước là chúng ta sẽ sử dụng các đơn vị về pháo lựu hoặc là pháo chống tăng hoặc là diệt tăng để có thể counter được cái con SH này. Ở đây thì mình có đưa lại một số các cái thông số của 4 cái đơn vị này nếu như chúng ta lên được các đơn vị hiện đại để chúng ta có một cái căn cứ chúng ta so sánh. Thế thì pháo Nga và pháo Mỹ anh em thấy nhìn thấy ngay, hai đơn vị pháo này là chủ yếu bây giờ nó sẽ phân hóa thành cái việc là chủ yếu là sát thương về công trình là chính. Đấy. Trong khi đó thì tốc độ nạp của pháo Nga nó sẽ chậm hơn tốc độ nạp của pháo Mỹ rất là nhiều. Còn ngược lại một cái đơn vị pháo nữa là pháo của Đức, nó sẽ có phần xuyên giáp rất lớn. Đấy. Và hai nữa là nó có thêm một cái búp hai cái búp rất lớn liên quan đến đối đầu với các đơn vị về giáp, trong đó có là SH là búp sát thương đối đầu là 200% cộng thêm phần sát thương xuyên giáp là 130% nữa. Tuy nhiên là cái nhược điểm của cái con pháo Đức này con Bắc này là tầm bắn của nó rất thấp, chỉ có 3 ô thôi. 3 ô như vậy là nó sẽ so với các cái đơn vị về pháo còn lại nó sẽ bị thiệt thòi hơn rất nhiều ở trên chiến trường. Đấy. Còn đơn vị về trực thăng khi anh em lên hiện đại thì diệt tăng nó sẽ thành trực thăng. Trực thăng thì tầm bắn của nó chỉ có 2 ô thôi. Điều đó có nghĩa rằng nếu như anh em dùng trực thăng lao vào bắn SH thì SH nó cũng sẽ bắn lại được anh em. Đấy. Và nó cũng sở hữu cái phần sát thương đối đầu với giáp là 200%, và khi sát thương xuyên giáp xảy ra nó sẽ có là 160% thêm sát thương xuyên giáp, nó lớn hơn rất nhiều so với các đơn vị về Bắc, nhưng mà tầm bắn của nó thì lại thấp hơn. Đấy. Thế thì nếu như mà một cái con SH nó đứng một mình, nó đi một mình thì không nói làm gì cả, nhưng bây giờ mình phải đặt vấn đề là một cái tập đoàn quân, 2 đến 3 tập đoàn quân mà toàn bộ là SH. Đấy, trong đó là SH nó đi thành 15 con trên chiến trường, và theo sau 15 con này thường sẽ gồm có 3 đến 4 cái tập đoàn quân về pháo. Anh em lưu ý nhé, về pháo lựu của anh em thông thường nó sẽ là pháo Nga và pháo Mỹ. Đấy, và tập đoàn quân về pháo này họ sẽ triển khai là Antonia Shevchenko là điều chắc chắn rồi, và khi có Antonia Shevchenko vậy thì tầm bắn của họ lên đến 5 ô. Thế vấn đề bây giờ là làm thế nào để counter được cái loại đội hình này? Đấy, đây là một câu hỏi rất lớn mà có lẽ là chúng ta cần phải thông qua rất nhiều cuộc chiến cũng như là kiểm thử rất nhiều để có thể đưa ra được một cái loại đội hình và một cái đội hình khắc chế về cái vấn đề này, đúng không? Chứ nếu như mà anh em có thể dắt Bắc ra đồng, đưa Bắc ra chiến trường, pháo chống tăng ra chiến trường cũng được, nhưng mà tầm bắn của nó chỉ có 4 ô thôi, lao vào bắn đơn vị SH thì pháo đối phương nó sẽ lã cho to đầu. Đấy, nếu như anh em dùng diệt tăng để lao vào thì một cái bài là đổi máu rất là lớn. Mình không thể lao cái đơn vị là diệt tăng của mình, trực thăng của mình lao vào bắn SH được, bởi vì là pháo của đối phương ở đứng hàng sau họ cũng sẽ bắn của chúng ta rất là thốn. Thế thì bây giờ chỉ có cách là gì? Dùng SH của mình để trị SH của đối phương, pháo của mình để trị pháo của đối phương thôi, đúng không? Thế thì như vậy là hiện tại theo mình nghĩ là nó vẫn chưa có một cái đơn vị nào hoàn hảo để có thể counter được con SH này, mà đặc biệt là khi mà nó lên đến 9.0 chẳng hạn, ví dụ mình nói là sau này anh em đều có thể lên được 9.0 thì cái con SH nó chỉ còn một đơn vị thôi, thì cái việc dùng pháo bắn SH nó sẽ cực kỳ thốn. Như thế này thì trên chiến trường chúng ta sẽ phụ thuộc rất lớn vào cái việc là anh em cái khả năng điều khiển quân đoàn của anh em như thế nào, đúng không? Chúng ta vẫn có thể sử dụng trực thăng để bắn hôi, mình gọi là bắn hôi SH được,
sử dụng Bắc để bắn OSH được, nhưng mà điều đó là phụ thuộc rất lớn vào cái khả năng điều khiển quân của anh em thôi. Đây là một vấn đề mà mình đang đặt ra để chúng ta có thể cùng nhau trao đổi và nghiên cứu sâu hơn cho tương lai của các đơn vị sau này. Ok. Rồi, cái thứ hai liên quan đến 3 cái loại đơn vị mà bây giờ khi mà lên đến hiện đại nó sẽ có sự phân hóa rất lớn liên quan đến vấn đề về cao tơ lẫn nhau. Ngày xưa thì nó còn có cả đơn vị xe tăng hạng nặng nữa, thì cái vấn đề cao tơ nó sẽ rất là rắc rối, thậm chí là cả bộ binh. Nhưng mà bây giờ lên đến đơn vị hiện đại thì mình xin phép bỏ bộ binh và đơn vị xe tăng hạng nặng ra một bên, bởi vì hầu như là chúng ta trên chiến trường chúng ta sẽ rất khó thấy được các đơn vị này. Đấy, điển hình nhất là không còn xe tăng hạng nặng nữa. Thế thì bây giờ đầu tiên là cái con xe tăng chiến đấu chủ lực mà nhà phát hành gọi là chiến đấu chủ lực. Đấy, tiến hóa từ con M và con H lên đấy. Thế thì cái hai con đấy khi lên thành chiến đấu chủ lực thì chúng ta sẽ có cái ưu điểm là HP độ bền nó lớn hơn, giáp nó tốt hơn, nhưng mà đổi lại thì tốc độ chạy nó sẽ chậm. Đấy, thì cái con chiến đấu chủ lực này nó sẽ có khả năng counter được cái con xe tăng hạng nhẹ. Đây là vấn đề về lý thuyết, đúng không? Theo lý thuyết là MB có thể đánh được cái con xe tăng hạng nhẹ, nhưng cái con xe tăng hạng nhẹ này thì nó sở hữu tốc độ chạy rất là nhanh. Đấy, tốc độ nhanh nhưng mà đổi lại thì máu nó giấy và giáp nó cũng giấy. Đấy, nó chỉ được cái chạy nhanh thôi. Nó đấy, short xét về 3 như này, cái phần counter này nó giống như ngày xưa ấy, là anh em chơi xe tăng hạng nặng và xe tăng hạng trung. Về mặt lý thuyết thì xe tăng hạng nặng nó có thể counter được các con xe tăng hạng trung, đúng không ạ? Nhưng mà đổi lại là gì? Không ai người ta chơi xe tăng hạng trung để đi đấu đầu với xe tăng hạng nặng cả. Đấy, mà đổi lại là tốc độ của xe tăng hạng trung nó chạy nhanh quá, dẫn đến là các con hạng nặng nó không đuổi kịp. Mà không đuổi kịp thì sao gọi là counter được? Thì nó giống như trong tình trạng hiện tại là gì? MB có thể counter được N, đấy, cái con xe tăng hạng nhẹ này, nhưng con xe tăng hạng nhẹ nó chạy nhanh quá làm sao đuổi kịp. Đấy là một cái vấn đề. Cái con xe tăng hạng nhẹ này nó có thể counter được trực thăng. Đó, nó có thể counter được trực thăng. Đấy, thì con trực thăng này nó lại có một cái lợi điểm là nó có thể bay vượt địa hình. Vượt địa hình là nó có thể bay xuyên qua, bay vượt qua sông, vượt qua đồi núi, vượt qua các đơn vị khác. Đấy, và nó bay vượt qua base của anh em luôn. Đấy, độ xuyên giáp của nó cao nhưng mà giáp và HP của nó ở dạng trung bình. Đấy, thế thì bây giờ vấn đề là như thế này, nếu như mà anh em dùng xe tăng hạng nhẹ để đuổi các cái đơn vị về trực thăng thì trực thăng của họ sẽ bay vượt qua núi, vượt qua sông. Về mặt logic bình thường thì không ai dùng trực thăng để đấu trực diện xe tăng hạng nhẹ cả, nếu như mà cái vấn đề về phân hóa cao, phân hóa về độ counter, về độ khắc chế nó cao ấy. Đấy, thì một tập đoàn quân của xe tăng hạng nhẹ nó có thể xơi tái được một tập đoàn quân của trực thăng. Cái này thì mình cũng không thể, mình vẫn chưa có điều kiện để test cho anh em xem, đúng không? Nhưng mà về mặt lý thuyết là nó có thể làm được việc đó. Vậy thì chúng ta khi mà cầm các đơn vị về trực thăng thì chúng ta cũng rất hạn chế khi đối đầu với các đơn vị về xe tăng hạng nhẹ, đúng không? Đây là điều đương nhiên. Đấy, và đơn vị trực thăng này nó sẽ counter được cái con xe tăng chiến đấu chủ lực. Đây là một cái vòng luân hồi mà anh em nhìn vào đây chúng ta sẽ thấy ngay một cái vấn đề ở đây. Đó. Đấy là cái nhất. Cái thứ hai là nếu cái vòng luân hồi này nó có sự can thiệp bởi máy bay, khi mà nó xuất hiện về máy bay nữa thì chúng ta hình dung là máy bay thì chúng ta sẽ có hai loại là tiêm kích và máy bay ném bom. Thì rõ rồi, máy bay ném bom thì sẽ bị là các con tiêm kích này nó counter, và vấn đề chiều ngược lại thì không có. Đó. Đấy, tiêm kích thì có thể bắn được các loại máy bay ném bom, trong đó thì có máy bay ném bom của Mỹ thì ném vào một mục tiêu cố định trên bản đồ. Đấy, ví dụ như base hoặc là các cái vùng đất trống. Còn trong đó máy bay ném bom của Đảng Trật tự và Sư đoàn Tiên phong thì có thể nó ngắm, tức là nó khóa mục tiêu, dù mục tiêu có chạy đi đâu thì nó vẫn đuổi theo để nó bắn, để nó ném. Nhưng đổi lại thì nó chỉ ném một ô thôi, còn cái máy bay ném bom của Mỹ thì nó ném được 7 ô. Thế vấn đề là bây giờ là gì? Theo cái mô hình này chúng ta vẫn thấy từ xưa là các đơn vị xe tăng hạng nhẹ của chúng ta bây giờ có khả năng counter được các cái phần không quân. Đó, bao gồm là tiêm kích và bao gồm là máy bay ném bom. Đây là vấn đề về lý thuyết, đúng không? Là nó sẽ được như thế này. Tuy nhiên về mặt thực tế, đấy thì mình sẽ lắp thêm cái phần đơn vị trực thăng và đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực vào cái mô hình này để anh em nhìn nó rõ hơn. Rồi, thế thì thực tế là nó lại như thế này. Thực tế thì các loại máy bay ném bom nó lại counter lại các đơn vị về mặt đất, bao gồm là máy bay ném bom của Đảng Trật tự và máy bay ném bom của Sư đoàn Tiên phong, là nó có thể ném được các đơn vị chạy dưới mặt đất. Đấy, đây là cái mấu chốt của vấn đề này. Mình thì vẫn chưa test thử xem là một cái con ném bom Nga và một cái con diệt tăng và một cái con xe tăng hạng nhẹ khi mà đối đầu với nhau thì bên nào thắng. Đấy, bên nào thắng. Nhưng mình cho rằng là máy bay ném bom của Nga nó sẽ thắng cái đơn vị xe tăng hạng nhẹ này. Điều chắc chắn là chắc là cần thêm nhiều clip test của anh em xem là bom Nga mắc binh cộng với lại xe tăng hạng nhẹ mắc binh mới đấu với nhau thì nó như thế nào, rồi thậm chí là bom của Đức, Sư đoàn Tiên phong. Nhưng mình đánh giá cao là cho rằng là cái vấn đề về màu vàng này anh em nhìn này là cái máy bay của Nga và máy bay của Đức là nó có thể ném được các đơn vị mặt đất như thế này. Đấy, mà có thể là thiệt hại nó sẽ không lớn. Đấy, đúng không? Nó sẽ không lớn thì có lẽ là cần thêm clip test của anh em. Thì đây chính là cái mô hình mà liên quan đến tính khắc chế của các đơn vị hiện đại. Đấy, về tương lai, đúng không? Thì dựa vào mô hình này thì tự anh em có thể lựa chọn được cho mình một cái đơn vị để mình nâng cấp lên các đơn vị hiện đại. Đấy, để mình có thể kiểm tra lối chơi cũng như là thích ứng với một cái meta mới, đúng không? Tuy nhiên là gì? Vấn đề là làm thế nào để chúng ta chọn được một cái đơn vị hiện đại đầu tiên để chúng ta focus. Thì như anh em thấy là chúng ta là những người cày chay,
Đấy, việc chúng ta lựa chọn một đơn vị lục quân để nâng cấp lên đơn vị hiện đại không có nhiều. Đấy, đại khái là không có nhiều, tức là nhìn vào cái kho đồ của chúng ta thì chúng ta chỉ có thể lên được một đơn vị thôi. Đấy, bởi vì cái phần cấu kiện tinh chế chúng ta kiếm rất khó, nó rất đắt, chúng ta không thể nào mà chơi cả 6 đơn vị lên đến hiện đại được. Đấy, thì chúng ta phải lựa chọn 1, 2 hoặc 3 đơn vị thôi chứ không thể lên được nhiều quá. Thế thì với một cái kho đồ như thế này, đây là một bạn gửi cho mình là xin tư vấn là anh ơi thì bây giờ em chọn đơn vị nào để lên đơn vị hiện đại. Một cái câu hỏi đối như thế này đối với mình rất là khó tư vấn, bởi vì như thế này. Khi anh em cày chay thì chúng ta không có đủ cái lượng vé để chúng ta mở ra các cái bản nguyên mẫu để dùng bản nguyên mẫu đó để nâng cấp lên đơn vị hiện đại. Thế thì nhìn kho đồ như này chúng ta bắt buộc phải hy sinh một cái đơn vị để chúng ta có thể lấy được các cái bản nguyên mẫu. Thế thì ví dụ như là phe Đức chẳng hạn, anh em sẽ có SH và tiêm kích của Đức. Thế thì anh em lựa chọn là con nào, anh em sẽ hủy con nào để nâng con nào. Đấy, anh em bỏ SH để chơi tiêm kích hay là anh em bỏ tiêm kích để chơi SH. Đấy là câu hỏi thứ nhất. Đối với phe Mỹ thì sao? Phe Mỹ anh em có hai lựa chọn, pháo Mỹ và xe tăng hạng nhẹ của Mỹ. Đấy, một số anh em còn có bom Mỹ nữa cơ. Thế thì bây giờ mình lại phải tính toán là mình bỏ cái con nào, bỏ xe tăng hạng nhẹ hay bỏ pháo Mỹ hay bỏ bom Mỹ. Đấy là câu hỏi thứ hai. Câu hỏi thứ ba là phe Nga thì anh em bỏ pháo Nga. Một số anh em còn có cả đơn vị dàn phóng tên lửa và anh em có ném bom của Nga. Thì ba cái con này anh em bỏ con nào để lấy bản nguyên mẫu, và từ bản nguyên mẫu đấy thì mình mới up lên hiện đại được chứ nếu không thì lấy đâu ra, đúng không? Và xin thưa với anh em là một đơn vị 7.2 mà đánh nhau với một đơn vị 8.0 là có sự chênh lệch rất lớn. Đấy, cho nên khi mà chúng ta đang chơi ở bản 5.0 này nó lại quay trở về cái thời ngày xưa, anh em bắt đầu từ CT1. Đấy là gì? Chúng ta chỉ lựa chọn đơn vị khỏe nhất để đưa ra chiến trường thôi. Còn nếu như anh em cứ đưa ra chiến trường như đơn vị 7, 6.1 rồi 7.0, 7.2 như thế này đi ra chỉ là hiến kill thôi, chứ đánh cũng không có nhiều tác dụng lắm đâu. Đấy. Thế thì đây là câu hỏi của chúng ta là bỏ con gì để nâng con gì. Cái này nó đúng là một cái câu hỏi rất là đau đầu, và hiện tại mình cũng không biết là phải tư vấn kiểu gì. Đấy, và mình cũng không biết là phải chọn con gì, bởi vì thú thực với anh em là mình cũng làm gì có điều kiện để lên. Đấy, và các đơn vị của mình thì cũng chỉ là dừng lại 8.0, mà 8.0 nó còn chưa full thì không thể test được cho anh em xem là con nào nó hơn con nào. Đấy, mà thậm chí là mình cũng chưa có điều kiện thực chiến ở trên một cái chiến trường rộng lớn, một chiến trường hoành tráng, là khi mà có kết hợp rất nhiều đơn vị thì cái phần combat của nó sẽ xảy ra như thế nào, cái này mình chưa mường tượng được. Có lẽ là phải chờ cái chiến trường của anh em S11, S13, S18, S19, đúng không? Sắp tới đây lên CT4 thì chúng ta sẽ xem là cái cục diện đó nó sẽ chuyển biến như thế nào. Đấy, nhưng có một lời khuyên của mình đưa ra cho anh em là gì? Nếu như anh em vẫn muốn lên một đơn vị hiện đại thì chúng ta lại quay trở lại bài toán là đơn vị của anh em lựa chọn là nó có đồ đạc như thế nào. Đây chính là cái phần câu trả lời then chốt của anh em. Nếu như chúng ta đưa một đơn vị lên hiện đại thì chúng ta cần phải xem xét xem đơn vị của chúng ta có sở hữu các bản vẽ vàng cộng cộng không. Đây là cái phần rất then chốt, và có lẽ đây là chính là cái key của câu trả lời cho anh em. Đấy, thì mình sẽ lựa chọn những đơn vị nào mà có nhiều bản vẽ cộng cộng nhất có thể để mình nâng nó lên đơn vị hiện đại trước. Đấy là một cái bài toán có lẽ là khôn ngoan hơn tất cả. Đấy, nhá, thì mình sẽ lựa chọn nó lên, bởi vì là khi mà đã lên đơn vị hiện đại chúng ta lại kết hợp với cả đồ đạc là vàng cộng cộng thì thật là tuyệt vời, hiểu không anh em? Đấy, thì chúng ta có thể cân nhắc cái vấn đề này. Đấy, thì đây chính là cái câu trả lời của mình dành cho anh em. Đấy, còn hiện tại là về phong cách chơi cũng như là về meta thì có lẽ là phải đợi thêm để xem nó chuyển hóa như thế nào. Nhưng hy vọng là thông qua cái mô hình như thế này thì anh em có thể tự mình lựa chọn được cái vấn đề nó đang nằm ở đâu và meta hình dung nó như thế nào. Chứ còn hiện tại thì mình cũng chưa có nhiều lời khuyên lắm ở trong cái clip này, cũng như là trong cái thời gian ngắn hạn. Hy vọng là chúng ta cũng có thể là cùng nhau trao đổi. Nếu như anh em test rồi thì chúng ta có thể đưa cho mình những cái lời khuyên để mình có thể làm được video tốt hơn và nó chuyên sâu hơn, có thể nhá. Còn hiện tại câu trả lời của mình vẫn chỉ là nằm ở cái phần bản vẽ này. Nếu như anh em có bản vẽ của đơn vị nào là bản vẽ vàng cộng cộng ấy, của phe nào của đơn vị nào thì chúng ta cố gắng là focus nó lên đơn vị hiện đại nhá. Đấy, ok rồi, có lẽ là clip của mình xin phép tạm dừng tại đây. Nếu như anh em có bất kỳ vấn đề nào liên quan đến các đơn vị hiện đại thì chúng ta có thể để lại ở phần comment, chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi thêm. Ok, còn cuối cùng là xin anh em một like, share và subscribe cái channel của mình. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.